Có những ngày, khi bạn mở tài khoản hưu trí của mình lên, tất cả chỉ là một màu đỏ quạch. Thị trường chứng khoán giảm sâu, các quỹ phòng hộ tháo chạy, và tài sản tích lũy sau nhiều năm làm việc bỗng chốc bốc hơi 10 hay 20% chỉ trong vài phiên giao dịch. Trong những khoảnh khắc đó, rất nhiều người tưởng rằng họ đang chạy trốn khỏi một thảm họa tận thế. Nhưng thực chất, họ chỉ đang đóng vai một mắt xích rất nhỏ trong một cỗ máy vĩ mô khổng lồ. Họ đang giao nộp lại tài sản của mình cho những kẻ bình tĩnh hơn. Trong bối cảnh này, những nhà đầu tư thông minh đã chuẩn bị sẵn kế hoạch dự phòng để không bị cuốn vào cơn hoảng loạn, bảo vệ tài sản khỏi những cú sốc bất ngờ. Bởi vì cơn hoảng loạn trên bảng điện tử không phải là một cú sập vô cớ của nền kinh tế. Sự hỗn loạn đó thường xuất phát từ một cái lồng vĩ mô bị khóa chặt, mà chìa khóa nằm ở một thứ vũ khí tàn bạo nhất: dầu mỏ. Nhiều người lầm tưởng giá dầu tăng sốc chỉ ảnh hưởng đến hóa đơn tiền xăng hay giá vé máy bay. Đó là một ảo giác tai hại. Trong nền kinh tế toàn cầu, dầu mỏ là dòng máu vận hành mọi thứ. Khi giá dầu mỏ bị đẩy lên cao, do chiến sự gián đoạn nguồn cung hay toan tính địa chính trị, chi phí mọi loại hàng hóa đều tự động dội lên. Phí vận tải biển, giá nguyên liệu đầu vào, đến túi thực phẩm tại siêu thị cũng không thể thoát khỏi vòng xoáy, và hậu quả trực tiếp nhất là lạm phát cứng đầu, thứ rủi ro tưởng chừng đã ngủ yên, bỗng nhiên đột ngột sống dậy cắn xé dòng tiền của bạn. Đây chính là lúc cú sập bẫy thực sự diễn ra. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, tức Fed, thường đóng vai trò là vị cứu tinh của thị trường tài chính. Mỗi khi kinh tế suy yếu, người ta kỳ vọng Fed sẽ hạ lãi suất, bơm tiền giá rẻ, cứu lấy niềm tin nhà đầu tư. Nhưng khi lạm phát năng lượng bị kích hoạt lại bởi cú sốc dầu mỏ, Fed lập tức bị khóa chặt tay. Một số quốc gia đã áp dụng các biện pháp kiểm soát giá năng lượng và hỗ trợ tài chính để giảm áp lực lạm phát, nhưng hiệu quả vẫn còn phụ thuộc vào mức độ ổn định của nguồn cung dầu. Họ rơi vào một thế cờ kẹp hạt dẻ chí mạng. Nếu bơm tiền cứu thị trường, lạm phát sẽ bùng nổ thiêu rụi toàn bộ thu nhập thực tế của người dân. Còn nếu giữ nguyên mặt bằng lãi suất để đánh gục lạm phát, dòng tín dụng sẽ bị thắt nghẹt hoàn toàn và dòng tiền đầu tư sẽ lập tức tháo chạy khỏi những tài sản đang định giá đắt đỏ. Ngay tại chính khoảnh khắc thị trường thèm khát dòng tiền giá rẻ nhất, Fed lại không thể ném chiếc phao cứu sinh ấy xuống. Khẩu súng của người bảo vệ tối cao thị trường lúc này đã hết đạn. Khi nhận ra Fed đã bị khóa tay, đám đông bắt đầu hoảng sợ. Giá tài sản, từ cổ phiếu đến bất động sản, nhảy múa điên loạn như thú bị thương. Nhưng điều quan trọng nhất ở đây là bản chất của sự biến động không bao giờ là ngẫu nhiên. Thị trường không bốc hơi tài sản, nó chỉ đang tái điều chuyển quyền sở hữu tài sản. Khi một người bình thường bị ám ảnh bởi cơn lao dốc của biểu đồ, họ hành động vô thức. Nỗi lo sợ mất sạch vốn liếng khiến họ vội vàng cắt lỗ, bán tống bán tháo đi những cổ phiếu cốt lõi, những tài sản giá trị thật, chỉ để đổi lấy sự rỗng tuých của tiền mặt trong tài khoản. Nỗi sợ hãi đã khóa chặt tầm nhìn của họ lại vào dòng thông báo biến động màu đỏ mỗi ngày. Vậy ai là người chờ đợi ở bờ bên kia sự hoảng loạn? Đó chính là những người đã chuẩn bị sẵn dòng tiền phòng thủ, và quan trọng hơn, họ hiểu rất rõ cấu trúc của chiếc lồng vĩ mô đang giam giữ đám đông ngoài khơi kia. Họ biết rằng đợt tái định giá tàn bạo này không đến từ việc nền tảng tài chính thế giới sụp đổ vĩnh viễn. Nó chỉ là hệ quả của việc chi phí vốn đang giật lùi trước rủi ro năng lượng. Họ lặng lẽ đứng dưới đáy của đợt tháo chạy, gom nhặt lại những tài sản chất lượng cao mà số đông đang ném đi với cái giá rẻ mạt nhất. Đó là lý do vì sao một cú sốc năng lượng thường là cỗ máy luân chuyển sự thịnh vượng tinh vi nhất. Kẻ bị thiếu hụt kiến thức và bị bào mòn bởi biến động sẽ tự bán rẻ tương lai của mình, giao cho những tay chơi có đủ sự tĩnh lặng để hiểu cơ chế thực sự ở đằng sau. Cơn hoảng loạn trên thị trường không phải lúc nào cũng là tiếng còi báo động để bạn phải bỏ chạy. Rất nhiều khi, nó đơn giản chỉ là tiếng súng xuất phát của quá trình đổi ngôi. Từ tay những kẻ yếu bóng vía sang tay những người đã nhìn trúng cơ chế. Khi dầu mỏ khóa tay Fed và tín dụng thắt chặt, câu hỏi quan trọng nhất là bạn sẽ hoảng loạn bán rẻ tài sản hay đủ bình tĩnh để hiểu thứ gì đang thực sự bị thay chủ. Để duy trì lợi thế trong thời kỳ bất ổn, việc đa dạng hóa danh mục đầu tư và giữ một phần tiền mặt dự phòng là chiến lược không thể thiếu. Chào mừng bạn đến với Capital Frontlines, tài kinh thương chiến,
nơi mỗi nhịp đỏ lửa của bảng điện đều có hóa đơn, và nơi đây, rủi ro chỉ là bài kiểm tra thần kinh cuối cùng. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy bấm subscribe và chia sẻ để cùng nhau vượt qua những thách thức tài chính.